còi báo động vang lên khắp Ukraine. Ông Zelensky phát biểu, Nga tổn thất kinh khủng nhưng không ngừng tiến công ở Donetsk. Quan chức Mỹ nhận định quân Nga và Ukraine chiến đấu bế tắc ở Donetsk, Luhansk. Trong khi đó, Kherson bắt quan chức phản bội giữa lúc thành phố bị oanh kích ác liệt. Cựu Tổng thống Nga kêu gọi NATO ăn năn và giải thể. Điện Kremlin nêu điều kiện nối lại đàm phán với Ukraine. Nước hàng xóm Ukraine gặp khủng hoảng khi Nga oanh kích cơ sở năng lượng của Kiev. Các tin tức khác, Lầu Năm Góc cảnh báo về kho hạt nhân ngày càng mở rộng của Trung Quốc. Cuộc gặp đặc biệt giữa hai nữ thủ tướng trẻ tuổi của Phần Lan và New Zealand. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây. Quý vị đang đến với chương trình tin nóng. Thưa quý vị, hãng thông tấn Anadolu đưa tin, còi báo động oanh kích đã vang lên khắp mọi tỉnh thành Ukraine. Trong ngày 29 tháng 11, hàng loạt quan chức địa phương đã kêu gọi người dân xuống hầm trú ẩn và không chủ quan trước những lời cảnh báo. Trong khi đó, không có cảnh báo không kích ở Crimea, bán đảo Nga sáp nhập năm 2014, hãng Anadolu đưa tin. Báo động oanh kích đã là chuyện thường ngày trên khắp Ukraine do Nga có thể tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái vào bất kỳ lúc nào. Công ty vận hành lưới điện duy nhất ở Ukraine ngày 29 tháng 11 cho biết hệ thống năng lượng của cả nước thiếu hụt 30% so với nhu cầu vì điều kiện thời tiết mùa đông ngày càng khắc nghiệt, trong khi cơ sở hạ tầng đã chịu hư hại nghiêm trọng do Nga oanh kích vào tuần trước. Phía Nga cho biết các vụ oanh kích sử dụng tên lửa tầm xa chính xác và nhắm vào các mục tiêu có liên quan trực tiếp hoặc gián tiếp đến tiềm lực quân sự của Ukraine. Thưa quý vị, Tổng thống Ukraine Zelensky ngày 29 tháng 11 cho biết tình hình ở những phòng tuyến miền Đông vẫn vô cùng khó khăn khi quân Nga nỗ lực tiến công vào các tỉnh Donetsk và Kharkov. Anadolu cho hay Tổng thống Zelensky tối 29 tháng 11 phát biểu trong video rằng mặc cho quân Nga tổn thất cực kỳ nặng nề, đội quân của Moscow vẫn tiếp tục dâng lên tiến công ở Donetsk, bám trụ ở Luhansk và di chuyển ở Kharkov. Họ cũng có kế hoạch nào đó ở miền Nam. Nhưng chúng ta sẽ cố thủ và quan trọng hơn là không thể để cho quân địch thực hiện bất kỳ âm mưu nào. Nga nói rằng sẽ kiểm soát Donetsk vào mùa xuân hạ thu, nhưng thực tế là mùa đông đã bắt đầu trong tuần này rồi, ông Zelensky chỉ ra. Ông nói thêm Kiev đang hợp tác với nhiều nước và tổ chức quốc tế, bao gồm Tòa án Hình sự Quốc tế ICC, để buộc mọi lính Nga phạm tội ác đều phải bị trừng phạt. Hiện phía Moscow chưa bình luận về thông tin này. Về tình hình giao tranh ở miền Đông, Bộ Quốc phòng Nga hồi đầu tuần tuyên bố đã chặn đứng mọi nỗ lực tiến công của Ukraine ở Donetsk và Luhansk. Điện Kremlin khẳng định sẽ hoàn thành mọi mục tiêu trong chiến dịch quân sự đặc biệt, đồng thời hối thúc Kiev đàm phán để tránh gây thêm đau khổ cho người dân. Thưa quý vị, tờ New York Post của Mỹ đưa tin quân đội Nga lẫn Ukraine vẫn chưa có bước tiến đột phá ở Donetsk và Luhansk. Giao tranh dữ dội gây thiệt hại nặng nề, nhưng cục diện nhìn chung vẫn bế tắc. Ở tỉnh Luhansk, giao tranh tiếp tục bùng nổ dữ dội. Một quan chức cấp cao quân đội Mỹ nói với báo chí ngày 29 tháng 11 với yêu cầu ẩn danh. Quan chức Mỹ cho biết lực lượng Ukraine vẫn chưa thể tiến sâu vào tỉnh Luhansk. Hiện giao tranh chủ yếu tập trung trên đường cao tốc B66, chạy theo hướng Nam về phía thành phố Severodonetsk. Cục diện nói trên đã không thay đổi nhiều kể từ lúc Nga tăng cường phòng thủ ở Luhansk vào tháng 10, sau khi Ukraine phản công quyết liệt ở tỉnh Kharkov lân cận. Ở tỉnh Donetsk, quan chức Lầu Năm Góc cho hay Nga tiếp tục nỗ lực trong nhiều tháng để giành quyền kiểm soát thành phố Bakhmut. Phía Ukraine cũng cố thủ, quyết không bỏ cuộc, vì vậy nổ ra giao chiến lớn. Thành phố Bakhmut do Ukraine kiểm soát, cách thành phố Severodonetsk do Nga kiểm soát khoảng 50 km theo hướng Tây Nam. Bakhmut có giá trị lớn về hậu cần với quân đội Nga do nằm gần nhiều trung tâm đường bộ và đường sắt quan trọng.
Theo quan chức Mỹ, suốt nhiều tháng qua, quân đội hai bên đã giành được rồi lại đánh mất nhiều khu vực ngoại ô thành phố. Nhìn chung, lợi thế vẫn chưa nghiêng hẳn về Nga hay Ukraine. Pháo kích ở Bakhmut vô cùng dữ dội, liên tiếp không ngừng. Vì vậy, quân đội hai bên đã chuyển sang tác chiến lũy hào, giống như hồi năm 2014. Đây cũng là một chiến thuật phổ biến trong chiến tranh thế giới thứ nhất. Cũng theo New York Post, chính phủ Ukraine vừa bắt giữ một quan chức thuộc Hội đồng thành phố Kherson do nghi ngờ thông đồng với quân Nga. Kherson, thành phố thủ phủ của tỉnh cùng tên, là nơi quân Ukraine vừa tái kiểm soát từ ngày 11 tháng 11. Văn phòng Tổng công tố Ukraine thông báo một quan chức không được nêu tên đã bị bắt giữ với cáo buộc thông đồng với quân đội Nga kể từ tháng 3. Ông ta đã góp phần vào công việc tổ chức dịch vụ cộng đồng và nhà ở của quân đội Nga. Trong thời gian Kherson bị Moscow kiểm soát, ông này cũng có hành vi phi pháp giúp thành lập các đơn vị địa phương của vệ binh quốc gia Nga và dịch vụ an ninh liên bang Nga, trích thông báo của văn phòng công tố. Quan chức nói trên hiện bị cáo buộc cấu kết với quân Nga và đối diện án tù 12 năm. Khi xung đột vừa bùng nổ, Kherson là thành phố lớn đầu tiên rơi vào tay Nga. Trong suốt gần 9 tháng, Kherson cũng là thành phố thủ phủ duy nhất mà lực lượng Moscow kiểm soát chặt. Sau khi Nga tuyên bố rút quân chiến lược khỏi thành phố Kherson và khu vực bờ Tây sông Dnipro từ giữa tháng 11, phía Kiev đã nắm lại quyền kiểm soát, nhưng sau đó Nga tập kích liên tiếp khiến 3/4 cư dân thành phố bị mất điện, tờ New York Post dẫn lời quan chức địa phương cho hay. Kherson và nhiều thành phố lớn khắp Ukraine đang chìm trong bóng tối, thiếu thốn điện, nước, sưởi ấm, viễn thông và nhiều dịch vụ khác. Kiev và phương Tây cáo buộc Nga sử dụng chiến thuật vũ khí hóa mùa đông, gây mất điện đối với khoảng 1/3 dân số Ukraine, khi nhiệt độ giảm xuống mức âm và tuyết rơi dày. Về phía Nga, họ nói rằng những cơ sở năng lượng bị oanh kích đều liên quan đến tiềm lực quân sự của Ukraine. Điện Kremlin bác bỏ mọi cáo buộc về tấn công vào cơ sở hạ tầng dân sự. Theo trang RT, nước thành viên NATO Slovakia đã đồng ý về việc trao đổi vũ khí vào mùa hè tới. Theo đó, nước này sẽ gửi cho Ukraine các loại vũ khí có từ thời Liên Xô, sau đó nhận lại những loại khí tài thay thế tương thích. Viết trên Twitter, Bộ trưởng Quốc phòng Slovakia Jaroslav Nat cho biết, nước này đã gửi hàng chục xe chiến đấu bộ binh BMP-1 có từ thời Liên Xô tới Ukraine. Đổi lại, Đức sẽ cung cấp cho Slovakia các xe tăng chiến đấu để thay thế. Slovakia và Đức đã đồng ý về việc trao đổi vũ khí từ mùa hè. Slovakia sẽ nhận 15 xe tăng chiến đấu Leopard 2A4 cùng với đạn dược, phụ tùng thay thế và huấn luyện từ Đức, để đổi lấy khí tài từ nơi Liên Xô cho Ukraine, ông Nat cho biết thêm. Bên cạnh đó, Bộ trưởng còn nhấn mạnh rằng Slovakia đã hoàn thành một phần thỏa thuận và nước này hy vọng xe tăng Đức sẽ được cung cấp trong tháng tới. Ông cũng bày tỏ mong muốn thỏa thuận này sẽ được hoàn thành trong năm 2023. Theo ông Nat, xe tăng Leopard sẽ tăng cường đáng kể khả năng quân sự của Slovakia, cũng như giúp nước này xây dựng một lữ đoàn cơ giới hạng nặng tiêu chuẩn của NATO. Đồng thời, trong một bài đăng hôm 29 tháng 11, ông Nat cũng gửi lời cảm ơn người đồng cấp Đức Christine Lambrecht vì sự hợp tác xuất sắc giữa hai nước. Slovakia, một phần của Tiệp Khắc, từng là quốc gia thành viên của Hiệp ước Warsaw. Nước này đã gia nhập NATO vào năm 2004. Trước đó, nước này từng gửi một số thiết bị quân sự khác tới Ukraine để đổi lấy các khí tài thay thế của phương Tây. Hồi tháng 4, Thủ tướng Eduard Heger tuyên bố sẽ gửi hệ thống phòng không S-300 từ thời Liên Xô cho Kiev sau khi quân đội Slovakia nhận được hệ thống tên lửa Patriot do Mỹ sản xuất. Theo trang RT, các quốc gia NATO đã hỗ trợ vũ khí và huấn luyện quân đội Ukraine kể từ năm 2014, và việc hỗ trợ đã tăng cường đáng kể từ khi xung đột ở Ukraine bùng nổ. Việc viện trợ vũ khí và đạn dược ồ ạt đã khiến kho dự trữ của nhiều quốc gia NATO bị cạn kiệt. Theo một báo cáo của New York Times vào tuần trước, 20 trong số 30 thành viên NATO phải tiêu tốn rất nhiều kinh phí trong việc cung cấp các thiết bị quân sự cho Kiev. Theo hãng tin TASS, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev cho rằng thế giới văn minh không cần có liên minh NATO. Ông kêu gọi tổ chức này nên tự ăn năn và giải thể. Cụ thể, ông Medvedev viết trên kênh Telegram của mình rằng các quốc gia thành viên NATO chiếm không quá 12% dân số thế giới.
Thế giới văn minh không cần tổ chức này. Liên minh này nên ăn năn và tự giải thể với lý do đây là một tổ chức phạm tội. Theo quan chức an ninh Nga, NATO dễ dàng quên những gì họ đã gây ra trên toàn thế giới, bao gồm việc tổ chức các cuộc đảo chính và lật đổ các nhà lãnh đạo hợp pháp. Ông Medvedev nói thêm rằng, NATO dường như cũng đã quên đi rất nhiều thương vong dân sự do các chiến dịch quân sự của Liên minh cùng việc cung cấp vũ khí cho các tổ chức cực đoan. Phía NATO chưa phản ứng về cáo buộc của ông Medvedev. Trước đó, Tổng thư ký NATO, ông Jens Stoltenberg, hôm 29 tháng 11 cho biết, cuộc gặp của các ngoại trưởng NATO đã gửi đi một thông điệp mạnh mẽ về sự đoàn kết của tổ chức và sự hỗ trợ lâu dài dành cho Ukraine. Chúng tôi sẽ tiếp tục hỗ trợ Ukraine cho đến khi nào còn có thể. Chúng tôi sẽ không lùi bước, lãnh đạo liên minh quân sự lớn nhất thế giới cho hay. Theo trang RT, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov hôm 29 tháng 11 tuyên bố, các cuộc đàm phán hòa bình giữa Nga và Ukraine chỉ có thể bắt đầu nếu Moscow nhận thấy thiện chí thực sự từ phía Kiev. Theo RT, khi được hỏi chính quyền Kiev nên thực hiện những bước nào để bắt đầu các cuộc đàm phán với Nga, ông Peskov nói, cần phải có thiện chí chính trị cũng như sự sẵn sàng để thảo luận về những yêu cầu mà Nga đã nêu rõ từ lâu. Trước đó, phát biểu trực tuyến tại hội nghị thượng đỉnh G20 ở Bali vào giữa tháng 11, Tổng thống Ukraine Zelensky từng nhấn mạnh sẽ không có thỏa thuận ngắn hạn nào vì Nga sẽ vi phạm thỏa thuận ngay sau khi ký kết. Người phát ngôn Điện Kremlin cho biết, phát biểu của ông Zelensky đã hoàn toàn xác nhận rằng Ukraine không sẵn sàng đàm phán. Cũng trong bài phát biểu tại hội nghị thượng đỉnh G20, Tổng thống Zelensky đã nêu công thức hòa bình gồm 10 điểm nhằm chấm dứt xung đột. Trong đó bao gồm việc yêu cầu Nga rút toàn bộ lực lượng rời khỏi lãnh thổ Ukraine và tôn trọng đường biên giới năm 1991. Bài phát biểu hồi đầu tháng 11 của ông Zelensky đã phát tín hiệu sẵn sàng đàm phán, song Tổng thống Zelensky nhấn mạnh Ukraine sẽ không thỏa hiệp về độc lập, chính quyền và toàn vẹn lãnh thổ để có được hòa bình. Trong khi đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho rằng việc Kiev không thực hiện các thỏa thuận an ninh là một trong những lý do khiến Moscow bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt ở nước láng giềng hồi cuối tháng 2. Thưa quý vị, gần như toàn bộ lãnh thổ Moldova, nước hàng xóm của Ukraine, bị mất điện vào tuần trước sau một đợt tấn công của Nga vào lực lượng Kiev. Hiện tại, hệ thống năng lượng của Moldova vẫn được kết nối với Ukraine, nên chính quyền Moldova phải lên tiếng cảnh báo cho người dân. Hãng tin Anadolu ngày 29 tháng 11 cho hay, chính quyền Moldova đã lên tiếng cảnh báo về khả năng mất điện toàn quốc nhiều hơn do các cuộc tấn công của Nga vào nước láng giềng Ukraine. Phó Thủ tướng Moldova Andriy Spinuk đã viết trên Telegram thông báo việc nguồn cung cấp điện có thể bị gián đoạn trên toàn quốc trong ngày 30 tháng 11 và ngày 1 tháng 12 nếu như tiếp tục xảy ra các cuộc tấn công tên lửa quy mô lớn của Nga vào Ukraine. Phó Thủ tướng cũng cho biết các dịch vụ khẩn cấp đang trong tình trạng báo động và kêu gọi người dân cần chuẩn bị cho bất kỳ sự gián đoạn nào. Được biết, phần lớn lãnh thổ Moldova đã bị mất điện vào tuần trước sau cuộc tấn công bằng tên lửa của Nga vào Ukraine, khiến Tổng thống Maia Sandu lên tiếng chỉ trích gay gắt sau đó. Chuyển sang các tin tức khác, theo đài NHK, Bộ Quốc phòng Mỹ từng cảnh báo người dân về nguy cơ khủng hoảng do chương trình hạt nhân ở Nga, Iran và Triều Tiên. Mới đây, Lầu Năm Góc đã công bố một báo cáo mới nhắc đến đối thủ chiến lược của Mỹ là Trung Quốc. Nước được dự báo sẽ sở hữu 1.500 đầu đạn hạt nhân trước năm 2035. Theo NHK, báo cáo sức mạnh quân đội Trung Quốc mà Lầu Năm Góc vừa công bố, nêu nhận định rằng các nhà lãnh đạo ở Bắc Kinh đã phát triển cho vũ khí hạt nhân lên tới 400 đầu đạn ở thời điểm hiện đại. Trung Quốc cũng tiến hành hiện đại hóa, đa dạng hóa và mở rộng lực lượng hạt nhân của họ. Bộ Quốc phòng Mỹ dự báo với tốc độ hiện nay, Trung Quốc sẽ sở hữu 1.500 đầu đạn hạt nhân trước năm 2035. Thư ký báo chí Lầu Năm Góc Patrick Ryder ngày 29 tháng 11 cho rằng Trung Quốc càng phát triển lực lượng hạt nhân thì sự ổn định của khu vực càng bị lung lay. Phía Trung Quốc chưa phản ứng về các báo cáo và bình luận của Mỹ. Vào tháng trước, tại Đại hội đại biểu toàn quốc Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch Tập Cận Bình khẳng định Trung Quốc đang thiết lập một hệ thống mạnh mẽ về năng lực răn đe chiến lược. Theo NHK, Bắc Kinh cho biết họ sẵn sàng tham gia vào các cuộc đàm phán và kiểm soát vũ khí hạt nhân. Tuy nhiên, họ chỉ ra Mỹ có hơn 3.700 đầu đạn hạt nhân và đề nghị Washington trước tiên cần giảm quy mô kho dự trữ của mình.
Ngoài ra, báo cáo mới của Lầu Năm Góc cũng đề cập tình hình căng thẳng ở eo biển Đài Loan, đồng thời các lãnh đạo quốc phòng Mỹ khẳng định Washington sẽ cùng với các đồng minh dốc sức đảm bảo một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở, chống lại các hành vi cưỡng ép. Trung Quốc chưa bình luận về việc này, Bắc Kinh nhiều lần vạch lằn ranh đỏ về vấn đề Đài Loan, cũng như phản đối các hoạt động quân sự của Mỹ tại khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Hai vị thủ tướng của Phần Lan và New Zealand đã bác bỏ ý kiến cho rằng cuộc gặp trực tiếp của họ diễn ra, vì cả hai đều là những nhà lãnh đạo nữ trẻ tuổi, tờ Guardian đưa tin. Thủ tướng Phần Lan Sanna Marin nói trong cuộc họp báo chung ở tòa nhà chính phủ tại Auckland sáng ngày 30 tháng 11 rằng chúng tôi gặp nhau vì chúng tôi là các thủ tướng. Trước đó, một phóng viên đặt câu hỏi có lẽ nhiều người sẽ cho rằng hai thủ tướng Phần Lan và New Zealand tổ chức hội đàm vì họ đều là các nữ chính trị gia trẻ tuổi. Tiếp lời bà Marin, Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern cho hay, tôi tự hỏi vì sao chưa từng có ai đặt câu hỏi kiểu này khi ông Barack Obama và ông John Key gặp nhau, họ cũng trạc tuổi nhau. Dĩ nhiên, chúng ta đều thấy rằng nam giới chiếm tỷ lệ lớn trên chính trường, đó là một thực tế. Nhưng khi hai phụ nữ gặp nhau không đơn giản chỉ vì giới tính của họ, bà Ardern phát biểu. Thủ tướng New Zealand nói thêm, các nữ lãnh đạo luôn cảm thấy họ có trách nhiệm lớn về giúp đỡ những phụ nữ đối mặt với hoàn cảnh khó khăn khi mà quyền lợi cơ bản của con người bị chèn ép và vi phạm. Bà Marin cho biết, cả hai nhà lãnh đạo đều muốn sát cánh cùng nhau đấu tranh vì quyền bình đẳng để đảm bảo mọi phụ nữ và trẻ em gái trên khắp thế giới sẽ có quyền và cơ hội như nam giới. Bà Marin đến New Zealand trong chuyến công du chính thức đầu tiên, đồng thời cũng đánh dấu lần đầu một thủ tướng Phần Lan tới đất nước Kiwi. Sau cuộc gặp song phương vào sáng ngày 30 tháng 11, hai nhà lãnh đạo khẳng định mối quan hệ nồng ấm giữa New Zealand và Phần Lan, đồng thời cam kết thúc đẩy các cơ hội thương mại, ứng phó với biến đổi khí hậu và làm sâu sắc hơn sự gắn kết. Bà Marin nói rằng đã đưa ra yêu cầu đặc biệt về công du tới New Zealand. Họ hy vọng chuyến thăm sẽ giúp đưa mối quan hệ vốn đã rất tốt đẹp của hai nước lên một tầm cao mới. Bà Marin sẽ rời New Zealand đến Úc vào thứ Năm, ngày 1 tháng 12. Tin tức vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.